to nhỉ. Đây trời mưa quá em không đi đâu được, đứng ở trong ô rồi. Bây giờ ở đây nó có những cái chòi họ dựng lên họ bán hàng này. Đây bên này là một giải, cái bên kia trời mưa họ ngồi kín hết rồi. Đây này, mặc áo mưa này đi ngoài trời mưa. Mưa quá. Đây chỉ có đất hàng cho những quán ăn thôi. Thì như này mưa người ta bảo chú chân thì phải ăn. Sao chị không làm một bánh mì? Một mình không làm được, người ta đông người, người ta không làm được. Được cái này bỏ cái kia. Tôi cũng chả tham được thật. Bắt đầu xuống rồi, mưa này. Đây mọi người bắt đầu đi về sao này, đi xuống đi về nhiều rồi. Mưa quá. Thank you.
Đây. Ủa, anh không có thấy mày cái bãi đỗ xe thế này à? Lấy cái gì? Sinh trường ạ. Trời ơi, trời mưa quá nhỉ. Các cô, các bà. Mưa quá. Chú mưa hết rồi. Okay.